thắp sáng tương lai. Hateco Apollo, bản giao hưởng của thiên nhiên. Sở hữu môi trường cảnh quan hoàn hảo, nơi hội tụ các địa điểm sầm uất, tuyến giao thông trọng yếu như Phạm Văn Đồng, Võ Chí Công, cầu Thăng Long, cầu Nhật Tân, tuyến đường sắt trên cao Nhổn Cát Linh gần bến xe Mỹ Đình, cực kỳ thuận lợi cho cư dân ở phía tây của thủ đô di chuyển đến những tuyến đường huyết mạch của thành phố. Với thiết kế cảnh quan sang trọng, lấy cảm hứng từ yếu tố đương đại và những nét tinh túy đầy quyến rũ của phong cách tân cổ điển, hiểu rõ xu hướng sống xanh đương đại, Hateco Apollo với hồ nước điều hòa nằm giữa trung tâm dự án, góp phần cân bằng sinh thái, đem đến môi trường sống trong lành và cảnh quan yên bình cho cư dân. Đến với Hateco Apollo là đến với không gian sống trong lành, nơi giấc mơ con trẻ được chắp cánh, nơi hạnh phúc gia đình được nâng niu. Dẫn đầu xu hướng kiến trúc xanh, Hateco Apollo cam kết mang thiên nhiên đến gần mỗi căn hộ, mỗi gia đình. Bên cạnh khối nhà cao tầng, hệ thống nhà liền kề và biệt thự sở hữu thiết kế độc đáo, tầm nhìn tuyệt vời cũng chính là niềm tự hào của Hateco Apollo. Hateco Apollo sẽ nâng tầm phong cách sống của bạn và cả gia đình với 100% căn hộ được cung cấp những trang thiết bị hiện đại nhất, các góc nội thất tiện nghi nhất, không gian thoáng đãng trong trẻo nhất. Mỗi căn hộ đều sở hữu hai lô da rộng, giúp ngôi nhà của bạn trở nên thoáng đãng và tràn ngập ánh sáng tự nhiên. Ba đỉnh cao trong một công trình, tiện ích trọn vẹn với trung tâm thương mại, bể bơi bốn mùa trong nhà, phòng tập gym, spa thư giãn, nhà trẻ, vườn BBQ. Một môi trường sống trong lành, một cộng đồng cư dân văn minh, thân thiện, sống tại